Rất nhiều speed là những từ ngữ có thể dùng để diễn tả Tonic DK, sở hữu cho mình nguồn stamina dồi dào và khả năng reading tốc độ cao cực kỳ đáng nể. Anh đã làm mưa làm gió suốt khoảng thời gian vừa qua với hàng loạt score đỉnh của chớp và cộng rất nhiều social credit vào tài khoản của mình. Mong rằng màn trình diễn sáng chói của anh năm vừa rồi sẽ được tiếp diễn trong năm nay. Thứ anh cần thêm đó là một chút khả năng pin chilling để đưa team 4WC full đích đỉnh cao. Trong một Coforce Việt Nam, kẻ hủy diệt khoa học máy tính Algorithm God, chiến thần T-Spin, tổng tư lệnh xếp gạch, ông vua đập trống, chúa tể đỏ xanh, quái vật bóng vòng, vân vân và mây mây. Đó là những mấy từ khi nhắc đến một trong những player được xem như là người thành công nhất trong cộng đồng. Người mà chúng ta đang nhắc đến không ai khác chính là Kuroni, với skill set được trải đều trên gần như mọi mặt trận. Nhưng nổi bật nhất vẫn là ở khả năng chơi hidden cũng như stamina stream cực kỳ ấn tượng. Liệu Kuroni có thể cùng với đồng đội OWC vươn xa hơn trong tương lai? Đó chính là câu trả lời mà chúng ta đã mong chờ tới ngày ấy. Nói về xích thủ ở Việt Nam thì có lẽ cái tên sánh ngang, có khi còn hơn cả Kiệt Hào thì chỉ có thể là My MJ Killer. Có lẽ đây là cái tên đặc biệt nổi bật trong cộng đồng giải 5 số với khả năng bấm các max speed vô cùng mạnh mẽ. Điều này càng được làm rõ hơn với việc anh có ngay cho mình một suất tham gia đội hình của 4WC của Việt Nam. Một vị trí vô cùng danh dự mà không phải ai cũng có thể sở hữu. Đứng ở vị trí thứ 17 trong top 20 chúng ta có Fanny, hay còn được biết đến với biệt danh là chàng trai và câu chuyện 14 tuổi. Fanny là một DT player với khoảng thời gian improve phải gọi là khá nhanh và đã set cho mình được khá nhiều play tiêu biểu như Sukinami DT trên Dispolin hay là Murakiu DT. Bên cạnh đó, overall skill của Fanny cũng có thể xem thường khi anh là một trong những player đã có mặt trong layup của 4WC Việt Nam năm nay. Đây có lẽ sẽ là một cơ hội lớn để cho Fanny có thể quan sát được kỹ năng một cách toàn diện và giúp anh phát triển hơn. Với lối chơi thiên về speed và flow cực căng, anh là một đối thủ đáng gờm trong tour hơn bao giờ hết. Nhưng play siêu đặc sắc của anh có thể kể đến như Verflute Legendaria S-Rank, điều mà chưa ai ở Việt Nam có thể làm được. Không chỉ nổi trội bằng việc đi hot giải cho Osu làng lá Việt Nam, Kuroni hay Hòa Quy Vũ To còn là một người chơi không phải dạng vừa trong cộng đồng. Với khả năng vẩy các map jump to khổng lồ với Gossip cũng như êm đa dạng, Kuroni còn thể hiện tài năng lạng lách đánh võng của mình qua những score bá cháy cùng những cú chốc một miss như Luto Summer, Sendamline HDHR, hay với khả năng bịp không biết stream như Sidetrack đây, hoặc còn có thể kể đến là S-Rank đầu tiên trên Utahi Mei. Mong rằng người chơi vú to này có thể tiếp tục set được cho mình những score siêu ngầu bá cháy, kèm với đó là nhiều slide break hơn nữa. Baby, I'm coming straight for you.
Với khả năng êm rất to và nhanh của mình thì trong năm 2021, Fatih đã set được hàng loạt score dăm tốc độ cao cùng với hidden overtime. Có thể kể đến một số như Auto Nasser 1 miss, Standard Game 3 miss hay Wonderful Wonder 3 mod. Và chúng ta cũng không thể không kể đến đó chính là Ultra 10 miss, một trong những aim score hay nhất của Việt Nam tính đến thời điểm hiện tại. Hy vọng trong năm 2022, Fatih sẽ tiếp tục phát huy được những sở trường của mình. I keep it trying to try. I should just stay louder, how can be harder? I'll be the one high on the feeling. Can't be the harder, I love the world and I love holding. I feel it. Là người đầu tiên trong phong trào Can You Sex, Hotcat 190 là một trong những nhân tố mà cả Việt Nam phải khiếp sợ. Đặc điểm nổi bật của anh là khả năng chơi hard rock precision và việc làm chủ được finger control trên những map gimmick hay alternate. Đặc biệt, mèo nóng có thể FC được Scarlet Rose, cả No Mod lẫn Hard Rock khi đây được mệnh danh là một trong những map khó nhất Osu thời bấy giờ. Mong Hotcat có thể giữ được phong độ để tham gia vào lineup OWC năm 2022 cũng như mãi là một xuyên thủ Kanzu cùng nhịp. Gia nhập từ năm 2016, Boy Đà Lạt hay còn được biết đến với cái tên là Traji hoặc Fukuto Tojido là một lão làng có tiếng trong cộng đồng Osu nước nhà. Có thể nói anh là một player sở hữu khả năng bấm speed thuộc top đầu Việt Nam. Hy vọng anh có thể giữ vững được phong độ tốt nhất của mình để có thể trở thành gánh kèo của team OWC Việt Nam trong 2022. Tiếp theo chúng ta có Uichan, là một người chơi lâu năm của Việt Nam mà vẫn còn hoạt động cho tới thời điểm hiện tại. Uichan là một trong số các top player có skill set vô cùng đa dạng, có thể nói là chấp gần như tất cả các loại mod. Và đổi lại cho việc tryhard solo thì Uichan đã tham gia không ít các giải đấu lớn nhỏ quốc tế khác nhau, giúp cho mài rũa skill set vốn đã hoàn thiện của anh. Đây sẽ là người mà có lẽ bất kỳ ai khi đánh giải nước nhà sẽ phải để ý tới, đặc biệt là trong các giải đấu thuộc top đầu.
là một DT player với khả năng farm cực kỳ bùng nổ trong năm vừa qua. Tài năng trẻ nhảy vọt từ 20k lên 4 digit chỉ trong thời gian ngắn, cùng với những top play 500pp hay sub 500pp như Dead to Me, Kokowa Toko, vân vân, thật sự khá là cháy. Ngoài ra, Miyumiya còn có những score farm 31 AR11 đáng ghi nhận cho khả năng read cũng như aim và speed của anh. Wi-Fi, anh là một trong những speed player hàng đầu của Việt Nam, với skill set thiên hướng chơi những map đòi hỏi speed, stamina hay thậm chí là cả kéo slider. Không chỉ vậy, anh đã có được cho mình không ít những score pass map nổi bật khác nhau, trong đó có cả Lonely Go DT 10 sao đầu tiên của Việt Nam. Khi nói đến aim control với khả năng reading AR thấp cũng như playstyle tap X độc nhất và dị nhất Việt Nam, Amasugi là một cái tên không thể không nhắc tới được. Tuy còn hơi hời hợt trong năm nay nhưng mỗi lần phải bút là Amasugi luôn set được cho mình những score mà giải tích 2 cũng chỉ phải biết nói là ước gì. Mặc dù không nằm ở trong vị trí của top 20 năm nay, nhưng nói về độ bịp thì chắc chắn cái tên này sẽ nằm ở top 1. Dù chưa có quá nhiều highlight và hoạt động trong cộng đồng để đưa về Hiếu bịp Kusakabe vào với top 20, nhưng những gì làm được xứng đáng để cái tên này được nhắc đến trong năm nay. Kusakabe đang dần được mọi người biết đến với khả năng không chỉ ở mode hidden mà còn ở các map cần skill set đa dạng hơn, đặc biệt là những map thiên về aim slider. Neo là một siêu DT farmer phải top lane là 9 sao FC thứ hai của Việt Nam trước Star Rating Reward. Ngoài ra, anh cũng sở hữu cho mình những play nổi bật, tuy là low art nhưng đều thuộc dạng ít người làm được ở Việt Nam. Đặc biệt là top 1 global duy nhất của anh, Deal with the Devil, một con map khá dị hợm về mặt bố trí pattern làm cho nó khó hơn bao giờ hết. Từ đó, có thể thấy anh là một người chơi khá nổi bật trong năm 2021 vừa qua. Ryusin, một cái tên không hề fake như năm trước nhưng vẫn tiếp tục có mặt trong top người chơi Việt Nam lần này. Với khả năng đánh những map tech đỉnh cao và trình độ reading ngang với bảng ngoại ngữ loại C, anh là top leaderboard trên rất nhiều map vô cùng chiến. Chỉ mong rằng cơn nghiện Skadi không lấn át hứng thú bấm vòng của anh để tiếp tục set hàng loạt score công phá thiên hạ.
Một cái tên có vẻ không hề xa lạ đối với cộng đồng chạy Osu nói chung, đặc biệt là trong Việt Nam. Với phong độ ổn định và skill set khá đa dạng, đặc biệt ở khả năng hard rock và dream, volley chính là một trong những nhân tố mà mỗi team đánh giải đều muốn có được. Mong năm 2022 sẽ là một năm có thêm tiếng cúp trong lòng người hâm mộ đối với anh. Là một cái tên kỳ cựu trong cộng đồng, phong độ của Freedom có lẽ vẫn còn tăng dần lên khi mà consistency của anh thuộc hạng chùm cuối của Việt Nam, được thể hiện bởi vô số các top 1 Việt Nam hay là nằm trong top leaderboard của toàn cầu. Anh không chỉ làm bố của các người chơi trên leaderboard của các map cần đủ mọi loại skill set như là alternate hay là tech, thì việc anh chơi những map đó với Hidden giúp anh khẳng định kỹ năng vô đối của mình, đặc biệt là ở lại mod mà các đội hình đánh giải ở Việt Nam khao khát có được. Top 1 Việt Nam với skill set đa dạng mọi loại hình như Hidden, Hard Rock hoặc kết hợp cả hai mod đó lại, được in ban trở lại vào khoảng 1 năm về trước. Thiên Tiễn này đã enjoy game và đã cho ra những play khá nổi bật như Goodbye Singen Hard Rock hay top 1 country trên con map Lullaby. Về phần Tony, anh cũng đã gặt hái những thành tựu khá là khả quan. Điển hình có thể nói đến là vị trí áo quân của Việt Nam Osu Championship 3. Tất cả những điều đó đã cho thấy khả năng chơi game của anh vô cùng đỉnh cao và không thể nào cao cường hơn. Cái tên Boy Thanh Hóa đã không còn là điều gì xa lạ với cộng đồng khi gần đây anh đã cùng với Faye ẵm về chức vô địch RDTC cũng như là hành trình hủy diệt tại Võ Hồng Phong Esports Tournament. Anh sở hữu cho mình một lượng stamina khổng lồ cùng với khả năng aim và chơi gimmick cực kỳ tốt. Với những gì anh đã thể hiện, chúng ta có thể tin vào một năm 2022 cực kỳ hứa hẹn cho player này, đặc biệt là ở giải 4 Digit World Cup sắp tới. Hy vọng anh có thể đạt được phong độ tốt nhất, đem vinh quang về cho Việt Nam.
Tuấn là một player với lối chơi toàn diện cùng những score hidden hard rock chuyên về consist và stream. Anh cũng là người nắm giữ PP record khá lâu sau đợt reward lần 1 với side Racket Day Hard Rock FC của mình, cùng với rất nhiều score đứng đầu global ranking cực kỳ chất lượng. Không chỉ vậy, bộ skill set của anh còn được khẳng định bằng hàng loạt tournament badge trong profile của mình. Chỉ mong anh có thể online trở lại và cùng hiện thực hóa giấc mơ lọt top 32 Osu World Cup cùng anh em. Nổi tiếng là một D-ranker hàng đầu Việt Nam với bộ skill set phải nói là vô cùng toàn diện và tiềm năng. Vết đã có được một năm tỏa sáng hết mình khi anh đã làm mưa làm gió trong các giải đấu ở nước nhà cũng như set được rất nhiều score khủng mang tầm cỡ thế giới. Sau tất cả những gì anh thể hiện trong năm vừa rồi, việc giành được vị trí số 4 cho mình trong bảng xếp hạng này có lẽ là điều hoàn toàn xứng đáng.
đến với vị trí của cây cầu dây văng lớn nhất Việt Nam. Có lẽ 2021 là một năm cực kỳ bùng nổ của Simi, khi anh đã liên tục có được vô số score bá cháy trên những map đòi hỏi đủ các loại skill set khác nhau mà con game này có. Mặc dù mới được trở lại đấu trường giải Osu vào đúng dịp Giáng sinh năm vừa rồi, nhưng Simi lại hỗ trợ làm replay cho không ít giải nước nhà. Việc này giúp anh chứng minh được skill set đa dạng của mình, khi một mình gánh hết showcase map bull của mọi giải đấu ao làng, khiến người xem ai cũng phải thốt lên quá ghê gớm. Hy vọng với việc được unban, anh sẽ sớm có thêm nhiều highlight hơn trên các giải đấu lớn nhỏ khác nhau trong cộng đồng Osu Việt Nam nói riêng và quốc tế nói chung. Speed cực to, em cực chất. Đó là những gì chúng ta có thể nói về Kiệt Hào, hay còn được biết đến với cái tên dân dã là Hào Dragon. Anh sở hữu những play DT nhanh hơn bao giờ hết và ít ai làm được ở Việt Nam như Usual Renai, Satellite Renai DT hay Plasma Gun Extra DT. Ngoài ra, khả năng stream của anh cũng là lướt không kém với những play đậm chất nước suối mà anh đã làm được như Juvenile Div cuối FC hay Sidetrack gần đây Sojourn Collab S-Rank với ạc 99,71 cực kỳ kinh dị. Có thể nói, năm 2022 sẽ là một năm cực kỳ bùng nổ nữa của Kiệt Hào.
Một vị trí mà có lẽ không ai ngạc nhiên cả. 2021 là một năm vô cùng thành công của Sin, với vô số các score khác nhau, đặc biệt là ở những map stream mà ít ai ở Việt Nam có thể làm điều tương tự. Sin đã khẳng định mình là một trong những người chơi quá mạnh trong thời điểm hiện tại và rất khó có thể để sánh ngang. Nếu bất kỳ ai còn nghi ngờ về khả năng của Sin, có lẽ PP Record của Việt Nam tới thời điểm hiện tại, kèm theo vị trí top 1 của giải VNOC và đặc biệt nhất là top 1 quốc gia sẽ là minh chứng cho vị trí top 1 trong bảng xếp hạng năm nay.